Chỉ trong một buổi chiều, cả vùng biên giới Mộc Bài rung chuyển, như vừa hứng trọn một cơn bão lửa. Từ những tiếng nổ đầu tiên vang lên bên kia sông, ngọn lửa chiến tranh đã cuốn trọn bầu trời Tây Ninh, khiến cả khu vực biên giới biến thành một chiến trường thực sự. Không ai ngờ rằng, từ một vụ pháo kích được cho là hiểu lầm, lại mở đầu cho một trong những cuộc đối đầu căng thẳng nhất giữa Việt Nam và Campuchia trong nhiều năm qua. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau tái hiện toàn bộ diễn biến nghẹt thở của trận phản kích ở Mộc Bài, ranh giới lửa và máu, nơi mà lòng quả cảm và ý chí của người lính Việt Nam được thử thách đến tận cùng. Nếu bạn yêu thích những video mô phỏng chiến lược, nơi từng quyết định đều mang ý nghĩa sống, hãy bấm thích, đăng ký kênh và bật chuông thông báo. Mỗi lượt ủng hộ của bạn chính là nguồn động lực giúp tôi tiếp tục mang đến những câu chuyện quân sự đầy cảm xúc và tự hào. Buổi sáng ở cửa khẩu Mộc Bài bắt đầu bằng ánh nắng vàng nhẹ tràn qua mặt sông Vàm Cỏ Đông. Những tia sáng phản chiếu lên mặt nước, lấp lánh như hàng nghìn mảnh gương nhỏ đang chuyển động. Từng hàng xe container nối đuôi nhau chờ làm thủ tục. Tiếng còi xe hòa cùng tiếng loa thông báo của trạm kiểm soát tạo thành âm thanh quen thuộc mỗi ngày. Ở khu chợ sát biên, người dân vẫn buôn bán, tiếng gọi nhau, tiếng cười nói vang vọng giữa không khí đầy nhịp sống. Bên kia dòng sông, thấp thoáng là rặng cây thốt nốt cao vút của đất Campuchia. Tất cả đều bình yên, y như hàng trăm buổi sáng khác mà người dân nơi đây vẫn quen thuộc. Bên trong doanh trại biên phòng, từng tốp lính chuẩn bị cho buổi tuần tra sáng. Bộ quân phục sẫm màu, giày được buộc chặt, từng bước đi vững, vàng trên nền đất còn đọng xương. Giọng radio trong phòng trực nhẹ vang lên, phát những bản tin thời tiết và thông báo thường lệ. Ở một góc đồn, chiến sĩ trẻ ngồi lau khẩu súng của mình, ánh sáng phản chiếu qua nòng kim loại bóng loáng. Xa xa, tiếng chuông nhà thờ nhỏ vang vọng, hòa cùng tiếng sóng vỗ đều đặn vào bờ sông. Không khí nơi đây mang vẻ yên ả, nhưng ẩn sâu trong đó là cảm giác mong manh, như thể có một điều gì đó đang chờ được đánh thức. Phía cổng cửa khẩu, dòng người qua lại tấp nập, những chiếc xe máy chở hàng, những chuyến xe buýt từ Tây Ninh hướng về Campuchia. Nhân viên kiểm soát xuất nhập cảnh ghi chép, đóng dấu, mọi thứ diễn ra trật tự. Ai cũng nghĩ hôm nay sẽ là một ngày bình thường nữa, một ngày trôi qua giữa biên giới thanh bình. Thế nhưng giữa cái nắng vàng rực rỡ, bầu không khí có gì đó khác lạ. Con chim sẻ vừa đậu trên dây điện bất ngờ bay vụt đi. Cơn gió từ hướng tây mang theo lớp bụi mỏng phủ lên lá cờ đỏ sao vàng bay phần phật. Ở phía xa, người gác cổng chợt nheo mắt nhìn về đường chân trời, nơi xuất hiện một dải khói mờ. Mảnh khói tưởng như vô hại giữa buổi trưa yên ắng, nhưng lại khiến anh thoáng dừng lại vài giây. Trên tầng cao của đồn biên phòng, trạm quan sát vẫn đang hoạt động như thường lệ. Màn hình radar xoay đều, tín hiệu hiển thị ổn định. Một vài sĩ quan trẻ cười đùa, kể chuyện về ca trực đêm qua. Nhưng ngay bên cạnh, Trung úy chỉ huy đứng yên nhìn qua ống nhòm, ánh mắt anh dừng lại ở hướng tây nam, nơi đường biên giới chạy dài giữa ruộng lúa và rừng. Một cơn gió khác thổi qua, mạnh hơn, làm mặt sông gợn sóng. Chiếc loa phát thanh ở chợ phát bản tin ngắn. Khu vực Mộc Bài, thời tiết nắng nhẹ, gió tây nam cấp 3, không có biến động lớn. Mọi thứ dường như vẫn ổn, nhưng trong lòng những người lính có điều gì đó khó tả. Trực giác của họ, thứ đã được rèn qua nhiều năm, đang báo hiệu một sự thay đổi. Buổi chiều dần buông, mặt trời nghiêng về phía tây, ánh sáng chuyển sang màu cam nhạt. Trên con đường dẫn ra biên giới, bụi đất bốc nhẹ dưới bánh xe tuần tra. Tiếng động cơ đều đều vang lên giữa khoảng không rộng lớn, như nhịp tim của vùng đất đang đợi một điều gì đó chưa rõ hình dạng. Ở Mộc Bài, bình yên là điều quen thuộc, nhưng đôi khi bình yên cũng chính là khoảng lặng trước khi bão tố kéo đến. Đêm buông xuống trên vùng biên Mộc Bài, mặt sông Vàm Cỏ Đông ánh lên màu bạc của trăng non. Không gian tĩnh lặng đến mức người ta có thể nghe rõ tiếng gió lùa qua hàng cây và tiếng côn trùng đều đặn trong bóng tối. Trong doanh trại biên phòng, ánh đèn vàng từ phòng trực chiếu xuống nền đất ẩm, tạo nên cảm giác an toàn quen thuộc. Thế nhưng, đêm nay khác, một thứ cảm giác lạ, nặng như lớp sương đang bao trùm, khiến từng người lính cảm thấy điều gì đó sắp xảy ra. Lúc 22 giờ 30 phút, radar biên giới bắt đầu ghi nhận tín hiệu nhỏ. Những chấm sáng di chuyển chậm từ hướng tây nam. Trên màn hình, trung sĩ trực radar khẽ cau mày, tay chỉnh lại độ quét. Một giọng nói vang lên trong bộ đàm. Đồn Mộc Bài gọi trạm 12, xác nhận tọa độ khu vực sông biên giới, có tín hiệu di chuyển không xác định. Tiếng trả lời vọng lại ngắn gọn. Đã thấy, xác nhận tín hiệu lạ. Đang theo dõi. Bên ngoài gió thổi mạnh hơn, kéo theo hơi nước lạnh từ sông. Đèn pha của các chốt biên giới rọi dài trên mặt đất, chiếu qua những bụi cây thấp ven đường. Từ xa, có tiếng động cơ xe tải nặng vọng lại, chậm và đều, rồi tắt hẳn. Một số chiến sĩ quay đầu nhìn nhau, ánh mắt dõi về hướng biên. Họ không nói gì, nhưng ai cũng biết rằng có điều gì đó không bình thường. Trong phòng chỉ huy, bản đồ khu vực được trải rộng. Đại úy Trường, người phụ trách tuyến Mộc Bài, đứng dựa sát bàn, mắt dán vào bản đồ. Anh ra lệnh qua bộ đàm, tăng cường quan sát hướng tây nam, không nổ súng khi chưa có lệnh, giữ vị trí và báo cáo liên tục. Giọng nói dứt khoát,
nhưng trên trán anh đã lấm tấm mồ hôi. Lúc 23 giờ 5 phút, tiếng radio vang lên lần nữa. Lần này là giọng khẩn. Trạm 10. Hai báo về phát hiện ánh sáng di chuyển trên đường đất phía bên kia. Có khả năng là xe cơ giới. Cả phòng trực lặng đi trong giây lát. Tất cả hướng mắt về màn hình lớn, nơi tín hiệu mờ nhạt xuất hiện rồi biến mất. Một sĩ quan kỹ thuật nói nhỏ, có thể là xe tuần tra bên họ. Đại úy trưởng đáp ngắn gọn, theo dõi tiếp, nhưng chuẩn bị phương án 2. Ở ngoài sân, những người lính đã được lệnh sẵn sàng. Mỗi người kiểm tra lại vũ khí, đội mũ, khóa chặt áo giáp. Tiếng gió rít qua anten, tiếng kim loại chạm nhẹ vào nhau nghe rõ trong đêm. Đèn đỏ tín hiệu nhấp nháy trên nóc trạm gác, phản chiếu lên khuôn mặt căng thẳng của những người lính trẻ. Từ phía sông, tiếng nước vỗ bờ đều đặn. Một chú chó nghiệp vụ sủa khẽ, hướng về phía bên kia biên giới rồi dừng lại, đuôi dựng đứng. Ngay lập tức, một chiến sĩ cúi xuống, giữ chặt dây xích. Không ai nói thêm lời nào, tất cả đều dõi mắt nhìn về hướng đó. Gần nửa đêm, bầu trời phủ đầy mây, ánh trăng bị che khuất, chỉ còn những chấm sáng của trạm biên phòng lấp ló trong sương. Bỗng, radar phát ra âm thanh cảnh báo ngắn. Trung sĩ trực radar quay phát lại, nhìn thấy 3 tín hiệu cùng lúc xuất hiện, di chuyển theo đội hình ngang. Anh lập tức báo cáo, phát hiện nhiều vật thể cơ giới di chuyển, tốc độ thấp, khoảng cách 3 km tính từ ranh giới. Đại úy Trường siết chặt tay, giọng anh trầm xuống, giữ nguyên vị trí, theo dõi, tất cả vào trạng thái sẵn sàng cấp 2. Trong doanh trại, đèn khẩn cấp bật sáng, nhuộm không gian bằng màu vàng nhạt. Tiếng bước chân vang lên đều đều. Một đêm tưởng như bình thường ở Mộc Bài, giờ đây đang dần biến thành khoảnh khắc mà mọi người lính đều cảm nhận rõ. Biên giới đang chờ đợi một biến động không thể đoán trước. Đêm ấy, Mộc Bài đang dần chìm trong ánh trăng mờ thì bầu trời bỗng lóe sáng. Lúc 15 giờ 42 phút, tiếng nổ đầu tiên vang lên từ phía tây nam, mạnh và dội đến mức mặt đất rung, như có ai đó vừa đánh thức cả vùng biên. Chỉ vài giây sau, hàng loạt tiếng nổ nối tiếp, ánh chớp đỏ rực xé ngang bầu trời, pháo nã thẳng vào khu dân cư giáp ranh, nơi vẫn còn vài hộ chưa kịp di tản. Khói và bụi đất bốc lên cao, lan khắp con đường dẫn vào chợ biên giới. Những người dân đang buôn bán vội vàng bỏ lại hàng hóa. Tiếng la hét vang dội, trẻ con được bế chạy trong hoảng loạn. Còn các chiến sĩ biên phòng lập tức triển khai sơ tán dân ra khỏi khu vực nguy hiểm. Loa phóng thanh dọc biên phát đi những thông báo gấp, yêu cầu người dân di chuyển đến khu vực an toàn. Giữ bình tĩnh, lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ. Trên sông Vàm Cỏ Đông, những gợn sóng lớn dồn dập va vào bờ. Từng đợt nổ tạo thành sóng xung kích, làm rung các trạm gác và khiến kính cửa sổ nhiều ngôi nhà nứt vỡ. Trong doanh trại biên phòng, còi báo động vang lên liên hồi. Ánh đèn đỏ bật sáng khắp hành lang. Bộ đội chạy nhanh đến vị trí chiến đấu. Từng người mặc áo giáp, mang súng, kiểm tra lại bộ đàm. Giọng chỉ huy vang lên qua radio, dứt khoát và nhanh. Trạm 3 gọi đồn Mộc Bài bị tấn công pháo, yêu cầu xác nhận hướng bắn. Xác nhận hướng tây nam, tọa độ 105, 66, cách biên giới 2 km. Toàn đơn vị giữ vị trí, không phản pháo khi chưa có lệnh. Ở chợ trung tâm, khói dày đặc che khuất tầm nhìn. Tiếng còi xe cứu thương vang lên hòa cùng. Tiếng nổ còn vọng lại. Một số căn nhà bốc cháy, ánh lửa phản chiếu lên bầu trời. Lực lượng dân quân và cứu hỏa địa phương lao đến, mang theo bình chữa cháy, cõng trẻ nhỏ, dìu người già ra xa. Bên kia sông, ánh sáng pháo lóe lên lần nữa, thêm 3 phát nữa rơi xuống khu đất chống sát trạm biên phòng. Trong phòng chỉ huy, bản đồ điện tử sáng rực, các chấm đỏ hiển thị vị trí nổ, lan nhanh theo hướng đông bắc. Đại úy Trường ra lệnh kích hoạt phương án 1, đưa dân ra khỏi khu vực chợ, thiết lập hành lang an toàn. Phòng hậu cần chuẩn bị cứu thương khẩn. Một sĩ quan khác báo cáo liên lạc với bên Campuchia tạm mất kết nối, có thể họ đang tắt sóng chủ động. Cả căn phòng chỉ còn tiếng radio nhiễu nhẹ, xen lẫn tiếng còi báo động ngoài sân. Khoảng 10 phút sau, khi đợt pháo thứ 3 kết thúc, bầu trời Mộc Bài ngập trong khói và ánh sáng vàng cam. Mặt đất loang lổ hố nổ, cột điện gãy, mái nhà bị tốc. Nhưng giữa khung cảnh hỗn loạn, người lính Việt Nam vẫn giữ đội hình. Họ chia nhau thành nhóm, một nửa tiếp tục cứu hộ dân, một nửa sẵn sàng phản ứng nếu có đợt tấn công tiếp theo. Trên đài quan sát, radar vẫn hoạt động liên tục. Mỗi vòng quét lại phát hiện thêm chuyển động mới ở hướng Tây. Giọng trung sĩ trực vang khàn qua bộ đàm, phát hiện thêm 6 tín hiệu cơ giới đang tập kết, có thể chuẩn bị đợt pháo mới. Ngay lập tức, lệnh được truyền xuống. Tất cả các đơn vị vào trạng thái sẵn sàng cấp 3. Còi xe, tiếng kim loại, tiếng người gọi nhau vang vọng khắp khu vực. Các khẩu pháo phòng thủ được nạp đạn, đèn pha soi dọc mặt đất. Trên không, UAV trinh sát cất cánh. Camera bắt đầu ghi lại hướng bắn từ phía đối phương. Những hình ảnh đầu tiên được truyền về trung tâm chỉ huy. 4 khẩu pháo đặt dọc đường đất biên giới, ngụy trang bằng lưới ngụy hình lá cây. Trong chớp mắt, không gian yên bình ban sáng đã bị thay bằng màu khói xác và ánh lửa đỏ. Dọc tuyến đường thương mại, từng xe hàng bị bỏ lại,
nằm nghiêng trên mặt đường, còn bốc khói. Trẻ nhỏ được bế trên tay. Người mẹ vừa chạy vừa ngoái nhìn về hướng biên, nơi tiếng nổ vẫn vọng lại, dội qua từng lớp đất. Lúc 16 giờ 20 phút, khi đợt nổ cuối cùng tạm lắng, bầu trời chuyển sang màu vàng nhạt, mờ đục vì bụi. Cả vùng biên như nín thở. Những tiếng nổ đã dừng, nhưng tiếng trong tai mọi người vẫn còn vang vọng. Trong lòng mỗi người lính Việt Nam chỉ còn một suy nghĩ duy nhất: phải giữ vững tuyến biên, bảo vệ dân bằng mọi giá. Và từ giây phút ấy, Mộc Bài chính thức bước vào một trận chiến mà không ai mong đợi, nhưng tất cả đều sẵn sàng đối mặt. Khói pháo vẫn còn lẩn khuất trên bầu trời Mộc Bài khi tiếng còi lệnh vang lên dọc khắp doanh trại. Giọng phát thanh nội bộ vang đều, dứt khoát và rõ ràng. Tất cả các đơn vị chuyển sang trạng thái phản ứng nhanh, ưu tiên bảo vệ dân thường, sẵn sàng triển khai phản kích khi có lệnh. Những hàng quân lập tức di chuyển, từng bước chân vang nặng trên nền đất còn bốc khói. Trong phòng chỉ huy, bản đồ khu vực được chiếu sáng trên màn hình lớn. Từng chấm đỏ hiện lên ở dải biên giới phía tây nam, đánh dấu vị trí đối phương vừa khai hỏa. Đại úy Trường đứng trước bàn tác chiến, giọng anh trầm và dứt khoát, xác nhận hướng bắn từ tọa độ 105-68, cách biên giới 2 km. Đối phương bố trí pháo 122mm và cối 82mm ngụy trang dưới, dạng cây. Trung đoàn cơ giới số 5 và pháo binh 75 nhận lệnh hành quân cấp tốc đến tuyến Mộc Bài trong vòng 20 phút. Các sĩ quan liên lạc lập tức truyền lệnh qua hệ thống vô tuyến. Tiếng radio vang khắp nơi, từng đơn vị xác nhận mệnh lệnh bằng giọng đều và gấp. Cơ giới số 5 đã sẵn sàng, dự kiến đến vị trí trong 17 phút. Pháo binh 75 đã nhận lệnh, pháo phản lực đang lên bệ phóng. Ngoài sân, đoàn xe cơ giới bắt đầu nổ máy. Động cơ diesel gầm lên từng hồi, hòa cùng tiếng bánh xích nghiến mạnh xuống nền đất. Ánh đèn pha rọi thành từng vệt dài xuyên qua khói bụi. Dưới bầu trời rực sáng bởi pháo sáng, những bóng áo xanh chuyển động liên tục, mang theo khí thế của một đội quân đã sẵn sàng bước vào trận đánh thật. Đưu sự. Ở tuyến biên, lực lượng tiền tiêu được lệnh giữ chốt. Các tổ trinh sát phối hợp cùng UAV trinh sát, xác định chính xác từng điểm bắn. Hình ảnh truyền về trung tâm cho thấy 4 ổ pháo lớn của đối phương đang tiếp tục nạp đạn. Đại úy Trường lập tức ra lệnh: mục tiêu A1, A2, A3, A4 xác nhận. Sử dụng pháo phản lực dập tắt toàn bộ ổ hỏa lực trong vòng 5 phút. Các đơn vị cơ giới tiến theo hướng Bắc, Tây Bắc, triển khai đội hình vòng cung. Tiếng giõ vang lên đồng loạt. Trong phút chốc, bầu không khí trở nên đặc quánh. Từng người lính siết chặt tay, ánh mắt dõi về đường biên, nơi những chấm sáng vẫn nhấp nháy trong khói. Một cơn gió mạnh thổi qua, cuốn theo mùi thuốc súng và bụi đất, làm quốc kỳ trên nóc đồn biên phòng tung bay dữ dội. Phía xa, từ khu rừng giáp biên, ánh đèn đỏ của pháo phản lực Grad bắt đầu lóe sáng. Tiếng hô chuẩn bị khai hỏa vang lên, rồi mặt đất chấn động. Hàng loạt đạn phản lực lao đi, vẽ những vệt lửa dài trên bầu trời đêm. Từng quả rơi chính xác vào khu vực được xác định, tạo thành chuỗi nổ liên tiếp. Đất đá bắn cao hàng chục mét, lửa bùng lên phía bên kia sông biên giới, soi rõ cả dạng cây và những bóng người đang tháo chạy tán loạn. Trong lúc pháo binh làm nhiệm vụ, các đơn vị cơ giới bắt đầu di chuyển. Đoàn xe tăng và xe bọc thép tiến về hướng Tây Bắc, chia thành 3 mũi. Mũi 1 chặn hướng rút của đối phương, mũi 2 áp sát sông để khống chế hỏa lực, mũi 3 giữ hậu phương và yểm trợ cứu thương. Mọi bước di chuyển được tính toán chính, xác đến từng phút. Tại trung tâm chỉ huy, đồng hồ chỉ 17 giờ 15 phút. Đại úy Trường nói chậm rãi nhưng dứt khoát. Toàn bộ lực lượng giữ vững nhịp tiến. Sau 10 phút, pháo binh tạm dừng, cơ giới áp sát ranh giới và thiết lập vành đai an toàn. Bầu trời Mộc Bài rực sáng như ban ngày. Tiếng phản lực, tiếng bánh xích, tiếng radio đan xen thành bản nhạc chiến trường dồn dập. Không còn cảnh bị động phòng thủ. Giờ đây lực lượng Việt Nam đã giành lại thế chủ động tuyệt đối. Trong từng ánh mắt, từng động tác của người lính, có thể thấy rõ một quyết tâm duy nhất: phản kích để bảo vệ đất mẹ, bảo vệ nhân dân và chứng minh rằng biên giới này không bao giờ bị khuất phục. Bầu trời biên giới Mộc Bài đỏ rực như một lò lửa. Lúc 17 giờ 25 phút, pháo phản lực Việt Nam đồng loạt khai hỏa. Từng quả đạn lao vút lên cao, để lại sau lưng những vệt sáng dài như những ngọn giáo khổng lồ xuyên qua mây. Chỉ vài giây sau, mặt đất bên kia nổ tung, khói lửa cuộn thành những cột khổng lồ bốc cao hàng chục mét. Tiếng nổ dội lại vang qua cả dòng vàm cỏ đông, làm rung từng mái nhà, từng thân cây. Các ổ pháo của đối phương bị đánh trúng liên tiếp. Từ trung tâm chỉ huy, hình ảnh truyền về cho thấy lưới ngụy trang cháy sáng, pháo bị hất tung, lính bỏ chạy hỗn loạn. Nhưng ngay sau đó, pháo từ phía bên kia cũng đáp trả. Loạt đạn cối rơi sát tuyến biên, đất đá bắn tung, ánh chớp lóa lên như sấm giữa ban ngày. Mặt đất chấn động từng nhịp, tiếng rung rội qua không khí, hòa với tiếng radio của các đơn vị đang gọi nhau trong cơn hỗn loạn. Đồn Mộc Bài, đây là trạm 4, xác nhận trúng đạn cối, thiệt hại nhẹ, vẫn giữ vị trí. Trạm 6 đã áp sát được sông, tiếp tục quan sát, xin lệnh phản pháo hướng 112 độ.
Giọng trả lời vang lên từ trung tâm chỉ huy, mạnh và dứt khoát, cho phép phản pháo, ưu tiên dập tắt hỏa lực tầm gần, giữ vững đội hình. Tiếng nổ lại vang lên, từng loạt pháo Việt Nam dội xuống như cơn mưa lửa. Ánh sáng từ các vụ nổ chiếu sáng cả bầu trời, phản chiếu lên những khuôn mặt căng cứng của người lính. Khói cuộn dày, mùi thuốc súng và đất cháy hòa vào nhau. Mỗi lần pháo rơi xuống, mặt đất lại rung lên, khiến bụi trên mái tôn bay thành từng làn mờ đục. Tuyến cơ giới của Việt Nam lúc này đã áp sát gần biên giới. Xe bọc thép dàn hàng ngang, pháo tự hành đặt ở vị trí cố định. Tiếng lệnh vang lên dứt khoát. Pháo đội 1, hướng 105 độ, góc nâng 35, bắn từng loạt. Pháo đội 2, chuẩn bị tiếp đạn, sẵn sàng thay nòng. Từng phát, tiếng nổ vang dội, âm thanh dày đặc đến mức cả không gian như rung chuyển. Phía bên kia, pháo đối phương vẫn đáp trả, nhưng không còn chính xác. Nhiều quả rơi vào khu đất trống, nổ tung trong rừng, để lại những đám cháy lan. Từ trạm radar, sĩ quan quan sát báo cáo, hỏa lực đối phương suy yếu, 2 ổ pháo A2 và A3 không còn hoạt động. Lệnh được truyền ngay lập tức, dồn hỏa lực sang A1, kết thúc trong 5 phút. Các chiến sĩ nạp đạn, lửa lóe lên ở đầu, thân nòng, rồi hàng loạt quả đạn lại phóng vút đi, lao qua bầu trời như những mũi tên sáng. Khi loạt đạn cuối cùng chạm mục tiêu, một tiếng nổ lớn vang dội, đất đá tung lên như sóng biển. Phía bên kia biên giới, cả khu rừng ngập trong khói đen và ánh cam rực rỡ. Trong lúc pháo binh tiếp tục nhiệm vụ, UAV trinh sát bay thấp, ghi lại toàn cảnh trận địa. Màn hình tại sở chỉ huy hiện rõ những rải sáng của đạn phản lực, những đốm nổ nối tiếp nhau thành chuỗi dài. Đại úy Trường dán mắt vào bản đồ điện tử, ra lệnh tăng góc bắn 3 độ, mở rộng vùng hỏa lực thêm 1 km, ưu tiên giữ an toàn cho tuyến dân cư. Lệnh truyền xuống nhanh và chỉ trong vài phút, hỏa lực đã được điều chỉnh chính xác. Bầu trời chuyển sang màu đỏ cam pha xám, khói và bụi mù mịt, ánh sáng đạn phản lực chiếu lên tạo thành quầng sáng lớn phía chân trời. Tiếng gió quẩn quanh mang theo hơi nóng và mùi khét của chiến trường. Tiếng bộ đàm vẫn vang đều, không ngắt quãng. Giọng chỉ huy xen lẫn tiếng nổ, nhưng rõ ràng, kiên định. Trong doanh trại phía sau, các tổ y tế và hậu cần vẫn làm việc không ngừng. Xe cứu thương chạy ra vào liên tục, đèn vàng chớp sáng. Những binh sĩ mệt lả vẫn cố gắng chuyển đạn, lau mồ hôi rồi quay lại vị trí bắn. Không ai nói gì thêm, chỉ có nhịp thở gấp gáp và ánh mắt hướng về nơi ánh lửa vẫn đang cháy rực. Khoảng 30 phút sau khi trận pháo bắt đầu, mặt đất hai bên đã biến thành những dải khói đặc quánh. Tiếng nổ nhỏ vẫn vang lác đác, nhưng cường độ hỏa lực đã giảm đáng kể. Một sĩ quan báo cáo qua radio, A1 bị tiêu diệt hoàn toàn, không còn hoạt động. A4 bị hư hại nặng, đối phương rút sâu về phía sau. Đại úy Trường gật đầu, giọng anh khàn nhưng bình tĩnh. Giữ nhịp bắn thêm 5 phút nữa rồi ngừng, chuẩn bị cho cơ giới tiến lên. Pháo binh thực hiện lệnh cuối cùng. Loạt đạn kết thúc trận đấu pháo kéo dài 40 phút ấy, vang lên như tiếng sấm dội. Từng cơn chấn động cuối cùng làm rung cả đất, khiến khói bụi bay mịt mù. Khi âm thanh lắng xuống, không gian chỉ còn lại tiếng gió và tiếng sóng sông vỗ nhẹ vào bờ. Từ phía xa, ánh lửa vẫn cháy âm ỉ, soi rõ những thân cây gãy đổ, những mảng đất bị xới tung. Trên đài quan sát, radar dần trở lại trạng thái ổn định, không còn tín hiệu pháo mới. Tất cả hiểu rằng đợt phản công đầu tiên đã thành công, đối phương đã bị đánh bật khỏi tuyến biên giới. Giữa khói và ánh sáng tàn của pháo, những người lính Việt Nam đứng lặng vài giây, nhìn về hướng bên kia. Họ biết trận chiến vẫn chưa kết thúc, nhưng khoảnh khắc đó, họ đã giành lại thế chủ động. Mộc bài đang dần được trả về cho bầu trời Việt Nam, và trong lòng mỗi người, ngọn lửa bảo vệ Tổ quốc bùng lên mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Sau 40 phút đấu pháo dữ dội, bầu trời Mộc Bài vẫn còn đỏ rực ánh lửa. Mặt đất rung lên từng đợt như chưa muốn yên. Khi khói dần tan, trên đường chân trời bắt đầu xuất hiện những chấm sáng mới. Ánh đèn pha từ đoàn xe cơ giới của Việt Nam đang tiến ra mặt trận. Từng hàng xe bọc thép di chuyển chậm mà chắc, bánh xích nghiến chặt xuống nền đất lầy, để lại những vệt dài uốn lượn trong khói bụi mờ ảo. Tiếng động cơ gầm lên hòa vào tiếng gió đêm, tạo thành âm thanh nặng nề và mạnh mẽ. Phía trên bầu trời, UAV trinh sát quét từng khu vực, gửi về hình ảnh theo thời gian thực. Những vệt sáng từ camera hồng ngoại hiển thị rõ ràng vị trí đối phương đang rút lui về hướng Tây Nam. Giọng sĩ quan chỉ huy vang trong radio. Tất cả đơn vị cơ giới chuẩn bị triển khai theo đội hình tam giác mở. Mũi 1 áp sát sông, mũi 2 vòng lên hướng Bắc, mũi 3 bọc hậu yểm trợ. Mục tiêu: quét sạch khu vực từ tọa độ 105, 70 đến 106, 72. Các tổ lính nhận lệnh, lập tức di chuyển. Xe tăng chủ lực T-54 dẫn đầu, tiếp sau là xe chở quân và xe chỉ huy. Phía sau, pháo tự hành và xe cứu thương sẵn sàng chờ lệnh. Ánh đèn pha từ hàng chục chiếc xe quét qua màn khói, tạo thành những luồng sáng cắt ngang đêm tối. Khói bụi bị thổi tung, phản chiếu ánh đỏ từ những đám cháy còn âm ỉ bên kia biên giới. Khi đội hình tiến vào vùng chiến thuật, radio vang lên những câu lệnh dứt khoát. Mũi 1
tiến độ tốt, giữ khoảng cách 400m. Mũi 2 đã vòng lên hướng Bắc, phát hiện tàn dư đối phương. Mũi 3 thiết lập tuyến chặn rút, sẵn sàng hỏa lực phủ. Tiếng súng máy bắt đầu rền vang, những chớp sáng lóe lên từ các ụ bắn rải rác, nhưng bị đáp trả ngay lập tức bằng hỏa lực chính xác từ xe tăng Việt Nam. Từng viên đạn pháo nổ tung trong rừng thốt nốt, ánh sáng trắng xanh chiếu sáng cả khu vực, đất đá bắn lên cao, rơi xuống như cơn mưa bụi. Đoàn xe cơ giới tiếp tục tiến lên, mỗi bước đi là một nhịp đập mạnh mẽ của cuộc phản công. Trên không, UAV bay thấp, camera ghi lại hình ảnh từng đợt tiến công. Ở trung tâm chỉ huy, sĩ quan quan sát theo dõi màn hình, ra lệnh điều chỉnh đội hình qua radio. Mũi 2 chuyển hướng 15 độ về phía tây bắc, phát hiện ổ đề kháng tại bìa rừng, cho phép dùng pháo cỡ nhỏ triệt hạ. Ngay lập tức, tiếng pháo 37 mm vang lên, lửa lóe sáng liên tiếp, khói dày cuộn lên từng mảng. Dưới ánh trăng, cả mặt đất như đang chuyển động, những bóng xe cơ giới ẩn hiện trong làn khói, giống như những con thú thép đang lao về phía trước. Khoảng 17 giờ 45 phút, khi các mũi tiến công đã áp sát đường biên, pháo phản lực từ tuyến sau tiếp tục bắn yểm trợ. Những vệt lửa dài xé qua bầu trời, phản chiếu ánh sáng lên thân xe tăng, tạo nên khung cảnh vừa dữ dội vừa hùng vĩ. Đoàn xe cơ giới tiến chậm lại, rồi chia thành hai nhánh, bao vây khu vực mà UAV xác định là căn cứ hỏa lực còn sót lại của đối phương. Tiếng chỉ huy vang lên ngắn gọn, đã đến vị trí, chuẩn bị tổng tấn công. Ngay sau đó, pháo tăng khai hỏa đồng loạt, tiếng nổ dội lại, ánh lửa rực lên như những đốm sao chạm đất. Từng khẩu pháo nhả đạn, đất đá tung cao, bụi mù bao phủ cả khu rừng. Phía đối phương không còn khả năng chống trả, những ổ súng máy lẻ tẻ bị dập tắt trong vài phút. Các đơn vị Việt Nam tiếp tục tiến thêm 1 km, dọn sạch toàn bộ khu vực. Lúc 18 giờ 10 phút, bầu trời đã chuyển sang màu xám nhạt, khói bụi và ánh chiều hòa vào nhau, phủ lên cảnh tượng một màu nặng trĩu. Đoàn xe cơ giới dừng lại, dựng hàng rào tạm và thiết lập tuyến kiểm soát. UAV trinh sát quét vòng cuối cùng, xác nhận không còn tín hiệu hoạt động của đối phương trong bán kính 5 km. Ở mặt đất, các tổ lính cơ giới kiểm tra lại phương tiện, tiếp tế đạn và nước. Một chiến sĩ trẻ lau lớp bụi trên mặt xe. Ánh sáng hoàng hôn chiếu lên nòng pháo đen nhánh. Tiếng động cơ dần lắng, thay vào đó là tiếng gió thổi qua những rặng cây cháy xém. Không ai nói một lời, nhưng trong ánh mắt của họ là niềm kiêu hãnh. Họ vừa hoàn thành đòn phản công chính xác và quyết liệt, khôi phục hoàn toàn thế chủ động cho lực lượng Việt Nam. Tại trung tâm chỉ huy, đại úy Trường nhận báo cáo cuối cùng, giọng anh trầm mà rõ. Khu vực A đã an toàn, toàn bộ ổ pháo đối phương bị phá hủy, cơ giới giữ tuyến, pháo binh chuyển sang chế độ phòng ngự, chuẩn bị cứu hộ dân và rà phá khu vực bị ảnh hưởng. Tiếng gió vang lên đồng loạt qua radio. Bầu trời dần tối hẳn, chỉ còn những đốm sáng của xe tuần tra và ánh pháo sáng thưa thớt còn rơi chậm trên không. Đêm ấy, biên giới Mộc Bài rực sáng nhưng bình yên đã dần trở lại. Đoàn cơ giới Việt Nam đứng vững giữa cánh đồng khói bụi như những bức tường thép bảo vệ vùng đất phía Nam. Trận phản công không chỉ là thắng lợi quân sự mà còn là lời khẳng định mạnh mẽ. Việt Nam đủ bản lĩnh, đủ quyết tâm và đủ sức mạnh để bảo vệ từng tấc đất của mình, dù phải bước qua khói lửa để làm điều đó. Sau đêm dài khói lửa, bầu trời Mộc Bài dần chuyển sang màu xanh nhạt của buổi sớm. Ánh nắng yếu ớt len qua lớp khói mỏng, rọi xuống mặt đất còn vương tro bụi. Mặt sông Vàm Cỏ Đông phản chiếu từng gợn sáng nhẹ, như muốn xoa dịu những tổn thương mà chiến tranh vừa để lại. Những người lính Việt Nam bước đi giữa khung cảnh ấy, không còn tiếng pháo, chỉ còn tiếng gió và tiếng bước chân nặng nề trên nền đất ướt. Các tổ trinh sát di chuyển chậm rãi, kiểm tra từng khu vực để đảm bảo không còn nguy cơ từ vật liệu nổ. Phía sau họ, các xe cứu thương và xe hậu cần đã bắt đầu hoạt động. Âm thanh động cơ vang đều, xen lẫn tiếng loa thông báo, hướng dẫn người dân quay lại khu an toàn. Ở khu chợ biên giới, cảnh tượng tan hoang dần hiện rõ. Mái tôn bị sập, quầy hàng ngổn ngang, những tấm bạt cháy xém bay phần phật trong gió, nhưng không ai than vãn. Bộ đội, dân quân và người dân cùng nhau bắt tay dọn dẹp. Một nhóm lính trẻ khiêng từng bao hàng bị vỡ, dựng lại quầy cho bà cụ bán gạo. Một nhóm khác kéo dây điện, sửa lại mái che để chợ có thể hoạt động trở lại. Giữa khung cảnh đổ nát, từng giọng nói nhẹ nhàng vang lên, ấm và đầy tình người. Lực lượng y tế quân đội cũng có mặt. Họ dựng trạm cứu thương dã chiến ngay cạnh chợ, khám cho người dân bị thương nhẹ, phát thuốc và nước uống. Những người lính cứu thương mang theo túi y tế trên vai, đi khắp khu vực, hỏi thăm từng nhà, tìm xem còn ai cần giúp đỡ. Trong đôi mắt họ, không còn vẻ căng thẳng của chiến đấu, mà thay vào đó là sự dịu dàng và kiên định. Một cơn gió thổi qua, cuốn theo mùi khói đã nhạt dần. Từng đoàn học sinh cùng cha mẹ trở lại làng, lặng lẽ nhìn cảnh vật quanh mình. Các chiến sĩ biên phòng ra hiệu cho xe dân đi theo lộ trình an toàn, tránh những đoạn đường vẫn còn chưa được rà phá. Bên bờ sông, tổ công binh đang làm việc không ngừng. Họ rà từng tấc đất, thu dọn vỏ đạn và mảnh kim loại.
đảm bảo an toàn tuyệt đối trước khi cho dân trở lại. Đến giữa buổi trưa, ánh nắng đã chiếu rực lên vùng biên, cờ đỏ sao vàng tung bay trên nóc đồn biên phòng, phản chiếu ánh sáng rực rỡ. Dưới lá cờ ấy, những người lính và người dân cùng nhau dựng lại bảng hiệu chợ Mộc Bài. Một chiến sĩ trẻ cười, lau mồ hôi, nói với giọng nhẹ nhưng đầy tự hào: "Chợ này còn, là biên giới còn." Câu nói giản dị khiến mọi người xung quanh mỉm cười. Buổi chiều, từng tốp xe tải nhỏ chở hàng viện trợ tiến vào. Lương thực, thuốc men, nước sạch được phân phối cho dân cư. Bộ đội phụ trách vận chuyển, người dân cùng hỗ trợ bốc dỡ. Trên nền đất vừa trải qua bão đạn, tiếng cười lại vang lên, tuy mệt mỏi nhưng chân thật. Một người phụ nữ lớn tuổi nắm tay chiến sĩ trẻ, dưng dưng nói lời cảm ơn. Anh chỉ cúi đầu, đáp gọn: "Bảo vệ dân là nhiệm vụ của chúng tôi." Khi mặt trời dần lặn, ánh hoàng hôn trải dài trên con đường mới được dọn dẹp. Những vệt sáng vàng chiếu qua khói mỏng, làm không gian nhuộm màu ấm áp lạ thường. Các xe tuần tra quay về đơn vị, bánh xe lăn chậm trên con đường đã được quét sạch. Phía xa, những đứa trẻ chạy tung tăng, nhặt những mảnh cờ còn sót lại, gấp lại cẩn thận. Chiến tranh đã qua đi, chỉ còn lại những dấu vết nhỏ nhắc nhở về một đêm khốc liệt. Nhưng điều còn lại lớn hơn, sâu hơn, đó là tinh thần đồng lòng giữa quân và dân, là sự kiên cường của con người nơi biên giới. Trong bầu không khí sau bão lửa ấy, Mộc Bài không chỉ hồi sinh, mà còn mạnh mẽ hơn, gắn bó hơn, như thể từng giọt mồ hôi và từng bàn tay đang cùng nhau vá lại những vết thương trên mảnh đất thân yêu này. 2 ngày sau khi tiếng súng cuối cùng dừng lại, tại trung tâm chỉ huy khu vực Mộc Bài, cuộc họp khẩn giữa đại diện hai bên được tổ chức. Bên phía Việt Nam, đoàn công tác do Thứ trưởng Bộ Ngoại giao dẫn đầu, cùng các sĩ quan chỉ huy vùng biên, tham dự với thái độ điềm tĩnh và nghiêm nghị. Phía Campuchia cũng có mặt, gương mặt các đại diện lộ rõ sự căng thẳng sau thất bại trên thực địa. Không gian phòng họp được bao phủ bởi sự yên lặng nặng nề. Bản đồ biên giới được trải rộng trên bàn, đánh dấu những khu vực chịu thiệt hại trong vụ xung đột. Ánh sáng từ cửa sổ chiếu lên mặt bàn, phản chiếu lên những tấm bảng ghi số liệu thương vong và thiệt hại cơ sở hạ tầng. Mỗi người đều hiểu rằng, dù cuộc chiến đã lắng xuống, nhưng dư chấn chính trị vẫn còn đó. Một sai lầm nhỏ trong ngôn từ cũng có thể khiến ngọn lửa bùng lên trở lại. Phía Campuchia mở đầu bằng lời biện giải, cho rằng vụ pháo kích là sự cố do hiểu lầm trong tác chiến. Họ cho rằng tín hiệu nhận dạng trên radar bị nhầm, dẫn đến việc khai hỏa không chú ý. Đại diện Việt Nam giữ thái độ kiềm chế, không ngắt lời, nhưng ánh mắt của từng người trong đoàn đều thể hiện rõ lập trường cứng rắn. Khi đến lượt phát biểu, trưởng đoàn Việt Nam đứng dậy, giọng ông vang đều, chậm nhưng chắc. Việt Nam luôn mong muốn hòa bình, luôn coi trọng tình hữu nghị và tôn trọng chủ quyền của các quốc gia láng giềng. Tuy nhiên, bất kỳ hành động nào xâm phạm lãnh thổ, gây thương vong cho dân thường và phá hoại tài sản của người dân Việt Nam đều là điều không thể chấp nhận. Cả căn phòng lặng đi. Giọng nói của ông không to, nhưng mỗi câu đều mang sức nặng. Ông tiếp tục: "Chúng tôi đã kiềm chế hết mức, chỉ phản ứng trong phạm vi tự vệ chính đáng. Mọi hành động của lực lượng Việt Nam trong trận Mộc Bài đều nhằm bảo vệ dân thường, bảo vệ đường biên và khôi phục trật tự khu vực. Việt Nam không chọn chiến tranh, nhưng cũng không bao giờ né tránh khi chủ quyền bị đe dọa." Phía Campuchia yên lặng, rồi sau đó đề nghị thành lập nhóm quan sát song phương để rà soát lại toàn bộ tuyến biên giới. Phía Việt Nam đồng ý, nhưng kèm điều kiện phải có sự tham gia của đại diện quốc tế để đảm bảo tính minh bạch. Cuộc thảo luận kéo dài hơn 3 giờ, không khí căng như dây đàn, nhưng từng bước đi đều được tính toán kỹ lưỡng. Cuối cùng, hai bên đạt được thống nhất. Campuchia rút toàn bộ lực lượng khỏi khu vực giáp ranh, đồng thời gửi công hàm chính thức thừa nhận sai sót trong quá trình chỉ huy tác chiến. Việt Nam chấp nhận kết quả đàm phán trên tinh thần hòa giải, song vẫn duy trì trạng thái cảnh giới ở mức cao trong thời gian tới. Khi cuộc họp kết thúc, bầu trời bên ngoài phủ màu xám nhẹ. Đại diện Việt Nam bước ra khỏi phòng, gió biên giới thổi qua hàng cờ, làm lá quốc kỳ đỏ rực tung bay giữa ánh chiều muộn. Dù vừa trải qua một trận chiến, nhưng trong ánh mắt của những người lính và cán bộ có mặt tại Mộc Bài lúc ấy, không phải là sự thù hận, mà là ý chí. Một ý chí kiên định, bình tĩnh và tự chủ. Việt Nam đã chứng minh rằng, sức mạnh không chỉ nằm ở pháo binh hay cơ giới, mà còn nằm ở bản lĩnh ngoại giao, ở khả năng giữ vững nguyên tắc mà vẫn mở cửa cho hòa bình. Trận chiến kết thúc, nhưng bài học về lòng kiên định và sự tỉnh táo trước bão tố sẽ còn mãi với những người lính nơi ranh giới này. Buổi chiều ở Mộc Bài, sau trận chiến mang một vẻ đẹp kỳ lạ. Khói từ những đám cháy cuối cùng tan dần trong gió, hòa vào màu cam nhạt của hoàng hôn. Mặt trời lặn chậm trên đường biên, ánh sáng trải dài lên mặt đất, còn vương vết xới của đạn pháo. Những cánh đồng bên sông Vàm Cỏ Đông lấp lánh trong nắng, như thể thiên nhiên đang cố gắng che đi những vết thương vừa trải qua. Trên tuyến chốt, người lính Việt Nam đứng tựa vào thân xe bọc thép, đôi mắt dõi về phía chân trời, khuôn mặt sạm khói, quần áo nhuốm màu đất, nhưng ánh nhìn anh vẫn sáng và bình thản. Gió biên giới thổi mạnh, làm lá cờ đỏ sao vàng trên nóc đồn phấp phới giữa nền trời cam rực. Dưới lá cờ ấy, những người lính vẫn lặng lẽ kiểm tra từng vị trí, dựng lại lán trại và thu dọn.
chiến trường. Không còn tiếng pháo, không còn khói lửa, chỉ còn tiếng bước chân đều trên nền đất, tiếng gió mang theo hơi nóng của buổi chiều và mùi khói còn sót lại. Một chiến sĩ trẻ đặt tay lên vai đồng đội, nở nụ cười nhẹ. Họ đã sống sót sau bão lửa, và giờ đây, giữa cảnh tàn khốc ấy, họ cảm nhận rõ hơn bao giờ hết giá trị của sự bình yên. Ở phía xa, những đoàn xe cứu trợ vẫn tiếp tục đến, mang theo lương thực và thuốc men. Trẻ nhỏ đứng bên đường, giơ tay chào những chiếc xe mang cờ đỏ đi qua. Một cụ già ngồi bên hiên nhà bị sập nửa mái, đôi mắt nhìn theo hàng quân đang hành tiến, khẽ gật đầu. Họ hiểu rằng, nếu không có những người lính nơi biên giới, có lẽ vùng đất này đã không thể đứng vững sau đêm lửa đạn. Khi ánh mặt trời chạm dần xuống đường chân trời, bầu trời chuyển sang màu đỏ sậm. Bóng của những người lính kéo dài trên mặt đất, hòa cùng đường biên giới mảnh mai chạy thẳng tới tận cuối tầm mắt. Một vài chiến sĩ lặng lẽ đứng gác, nhìn về bên kia sông, nơi từng bốc cháy dữ dội giờ chỉ còn lại màn sương mỏng phủ lên những rặng cây xa xa. Bầu không khí trầm lại, nhưng không còn nặng nề. Thay vào đó là cảm giác yên ổn xen lẫn tự hào. Họ biết rằng mình không chỉ bảo vệ từng mét đất, mà còn giữ lấy danh dự và lòng nhân đạo của dân tộc. Trong lòng mỗi người lính, ký ức về đêm Mộc Bài vẫn còn nguyên. Những tiếng nổ, những mệnh lệnh, những giây phút sinh tử. Nhưng điều đọng lại sâu nhất không phải là khói lửa, mà là sự đoàn kết giữa con người với con người. Khi ánh hoàng hôn tắt dần, lá cờ trên nóc đồn biên phòng vẫn tung bay giữa khoảng trời mênh mông. Đó không chỉ là biểu tượng của chiến thắng, mà còn là minh chứng cho tinh thần kiên cường, cho ý chí không khuất phục trước mọi thử thách. Mộc Bài sau bão đạn lại đứng lên, hiên ngang và vững vàng, như chính con người nơi đây. Những người lính, những người dân đã cùng nhau giữ lấy hòa bình bằng tất cả niềm tin và lòng quả cảm. Chiến tranh có thể lùi xa, nhưng những ký ức về Mộc Bài sẽ còn mãi trong lòng mỗi người lính và người dân nơi biên giới. Đó không chỉ là câu chuyện về một trận chiến, mà là biểu tượng cho lòng quả cảm, tinh thần đoàn kết và ý chí bảo vệ từng tấc đất quê hương. Sau khói lửa, điều còn lại không phải là hận thù, mà là sự trân trọng với hòa bình, thứ mà bao thế hệ đã đánh đổi bằng mồ hôi, nước mắt và cả máu. Nếu bạn cảm thấy tự hào về những người lính Việt Nam, về tinh thần kiên cường của đất nước mình, hãy để lại một bình luận bên dưới để tôi biết bạn đang cùng tôi dõi theo từng câu chuyện này. Đừng quên bấm thích, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Mỗi lượt ủng hộ của bạn chính là động lực để tôi tiếp tục kể những câu chuyện đầy cảm xúc về lòng yêu nước và niềm tự hào Việt Nam.